Chưa cần nói về eo biển Hormuz, hãy tưởng tượng một tình huống rất bình thường như thế này. Bạn đang đi xe thì gần hết xăng rồi, tạt vào cây xăng duy nhất trong bán kính vài chục cây số mà bạn có thể tìm được. Nhưng ở đó không có cảnh xếp hàng bình thường. Ở đó có một ông đứng ở cổng, nhìn từng người một. Ai được gật đầu thì vào, ai không thì xin mời quay xe, hết xăng cũng chịu. Không phải vì bạn không có tiền mà vì ông ấy không thích bán cho bạn. Nghe thì vô lý, nhưng đó chính là phiên bản thu nhỏ của eo biển Hormuz, một nơi mà gần 20% dầu mỏ của cả thế giới phải đi qua mỗi ngày. Và người đang có khả năng gật đầu hay lắc đầu ở đây, đó chính là Iran. Và điều giúp cho câu chuyện này trở nên hấp dẫn không chỉ nằm ở việc Iran có thể đóng cửa eo biển, mà hay ở chỗ họ nói chỉ có một số nước thân thiện được đi qua, một số nước thân thiện vẫn được đi. Và danh sách các nước thân thiện này gồm có 5 nước. 1 là Trung Quốc, 2 là Nga, 3 là Ấn Độ, 4 là Pakistan và 5 là Iraq. Nhưng tại sao lại là 5 nước này chứ không phải là 4, 3 hoặc là 6 hoặc là 7? Trước hết thì phải hiểu như thế này. Nếu Iran đóng cửa eo biển Hormuz hoàn toàn, thế giới sẽ phản ứng ngay lập tức. Mỹ và các đồng minh chắc chắn sẽ không để chuyện đó xảy ra mà không có hành động. Một cuộc xung đột lớn hơn nữa hoàn toàn có thể bùng nổ. Và quan trọng hơn, Iran cũng tự gây thiệt hại cho chính mình vì họ cũng xuất khẩu dầu qua khu vực này. Và Iran có đóng cửa nhưng không đóng cửa hoàn toàn. Họ làm một cách lửng lơ, không cấm hẳn và cũng không mở hẳn, đưa ra một thông điệp. Ai thân thì đi qua, mà ai không thân thì phải xem xét tình hình như thế nào. Cụ thể, tại sao lại là 5 nước này? Nếu mà nhìn qua chúng ta thấy có một điểm chung của 5 nước. Các nước đó là 1 Trung Quốc, 2 Nga, 3 Ấn Độ, 4 Pakistan và 5 Iraq. Thì đây đều là những quốc gia không đối đầu trực diện với Iran. Họ không tham gia mạnh vào các lệnh trừng phạt, không có lực lượng quân sự áp sát Iran và cũng không có lợi ích trong việc đẩy căng thẳng tại Iran lên cao. Hãy đi vào từng nước một. Đầu tiên là Trung Quốc. Trung Quốc chính là khách VIP nhất của dầu Iran. Nếu coi Iran là người bán xăng thì Trung Quốc chính là khách mua lớn nhất mà toàn mua bằng xe bồn. Trong nhiều năm gần đây, Trung Quốc đã phải nhập khẩu dầu từ Iran với quy mô cực kỳ lớn, dù bị các lệnh trừng phạt. Có những thời điểm, lượng dầu Iran xuất sang Trung Quốc chiếm từ 70 đến 90% tổng xuất khẩu dầu của Iran. Con số này cho thấy rõ một điều, nếu mà không có Trung Quốc, Iran sẽ thiếu đi một đối tác để bán dầu cực kỳ lớn. Đổi lại thì Trung Quốc cũng cần Iran. Nền kinh tế Trung Quốc tiêu thụ khoảng 14 đến 16 triệu thùng dầu mỗi ngày và hơn 70% là nhập khẩu. Trung Đông chính là nguồn cung cấp chính và Iran là một trong những nguồn vừa ổn định và đặc biệt là có thể mua với giá rẻ do bị trừng phạt. Quan hệ giữa hai nước này không chỉ dừng lại ở dầu. Năm 2021, Iran và Trung Quốc ký một thỏa thuận hợp tác kéo dài 25 năm với tổng giá trị được đồn đoán lên khoảng 400 tỷ đô, bao gồm có đầu tư hạ tầng, năng lượng, kết nối trong sáng kiến, vành đai và con đường. Hiểu một cách đơn giản như thế này, Trung Quốc giúp Iran có tiền vào thị trường, còn Iran thì giúp Trung Quốc có năng lượng và có vị trí chiến lược. Vì vậy, việc Iran cho Trung Quốc đi qua eo biển Hormuz không phải là ưu ái mà là bắt buộc ở đây. Đối tác lớn nhất, đối tác VIP nhất. Nước thứ hai được phép đi qua eo biển Hormuz đó là Nga. Nga ở đây cũng là một người bạn chiến lược của Iran. Cả hai đều bị phương Tây trừng phạt, đều có mâu thuẫn với Mỹ và đều muốn xây dựng một trật tự thế giới không phụ thuộc vào phương Tây. Ngoài ra hai nước còn đang phát triển một dự án cực kỳ quan trọng gọi là hành lang vận tải Bắc Nam. Đây là tuyến kết nối từ Nga qua Iran xuống Ấn Độ Dương, giúp Nga tránh phụ thuộc vào các tuyến đường do phương Tây kiểm soát. Điểm thú vị là Nga không phụ thuộc dầu qua eo biển Hormuz nhiều như Trung Quốc hay Ấn Độ. Nhưng thứ họ cần ở đây là vẫn cần tuyến vận tải, vẫn cần ảnh hưởng của mình và vẫn cần một người bạn ở Trung Đông. Vì vậy, Iran cho Nga đi qua eo biển Hormuz không phải vì kinh tế trực tiếp mà bởi vì họ đứng cùng một phía, cùng chịu áp lực và phải hỗ trợ lẫn nhau. Sau Trung Quốc và Nga, nước thứ ba được phép đi qua eo biển Hormuz đó là Ấn Độ. Nếu có một quốc gia nào cân bằng giỏi nhất trong những câu chuyện với các nước khác thì đó chính là Ấn Độ. Ấn Độ vừa là đối tác của Mỹ nhưng đồng thời họ cũng duy trì mối quan hệ tốt với Iran. Lý do thì cũng gần giống Trung Quốc. Ấn Độ cần năng lượng. Nền kinh tế hơn 1,4 tỷ dân, nền kinh tế có dân số lớn nhất thế giới này, tiêu thụ khoảng 5 đến 6 triệu thùng dầu mỗi ngày và hơn 80% là nhập khẩu. Trung Đông chính là nguồn cung chính và Iran cũng là một trong những nhà cung cấp lớn. Ngoài dầu, Ấn Độ còn đầu tư vào cảng Chabahar ở Iran. Đây là một dự án cực kỳ quan trọng giúp Ấn Độ tiếp cận Afghanistan và Trung Á mà không cần phải đi qua Pakistan, đối thủ truyền thống của mình. Điều này khiến Iran trở thành một mắt xích chiến lược trong tầm nhìn của Ấn Độ. Vì vậy, Iran không thể làm khó Ấn Độ và Ấn Độ cũng không muốn mất Iran. Đây là một mối quan hệ, hai nước này thì không quá thân nhau nhưng lại rất cần nhau. Nước thứ tư được phép đi qua eo biển Hormuz đó là Pakistan.
Pakistan là một người hàng xóm của Iran. Quan hệ giữa hai nước này khá phức tạp. Hai nước có chung đường biên giới dài khoảng 900 cây số, nhưng khu vực này không phải lúc nào cũng yên bình. Có những vấn đề về an ninh, có các nhóm vũ trang, có xung đột. Tuy nhiên, về mặt tổng thể, Pakistan cũng là một nước không đối đầu với Iran. Pakistan phụ thuộc khá lớn vào năng lượng nhập khẩu. Iran từng đề xuất dự án đường ống khí đốt Iran-Pakistan nhằm cung cấp khí đốt trực tiếp cho Pakistan. Dự án này gặp nhiều trở ngại do áp lực từ Mỹ, nhưng về lâu về dài, nó vẫn là một lựa chọn quan trọng. Ngoài ra, cảng Gwadar của Pakistan, một phần của hành lang kinh tế Trung Quốc, nằm rất gần Iran. Điều này khiến khu vực này trở thành một điểm nóng chiến lược. Với Iran, Pakistan vừa là láng giềng cần giữ ổn định, vừa là nơi không thể biến thành đối thủ. Vì vậy, Pakistan được đi qua eo biển Hormuz cũng là một cách để giữ hòa khí. Và nước cuối cùng trong số 5 nước được gọi là thân thiện với Iran được phép đi qua eo biển Hormuz, đó là Iraq. Đây lại là một trường hợp rất thú vị. Nhìn vào lịch sử, quan hệ giữa Iran và Iraq từng là một trong những mối thù khốc liệt nhất của Trung Đông. Cuộc chiến Iran-Iraq kéo dài từ năm 80 đến năm 88 đã khiến hơn 1 triệu người thiệt mạng. Hai bên đánh nhau không khoan nhượng, thậm chí sử dụng cả vũ khí hóa học. Khi đó, Iraq dưới thời ông Saddam Hussein gần như là đối thủ trực diện của Iran, đại diện cho hai hệ tư tưởng và hai khối ảnh hưởng hoàn toàn khác nhau. Nhưng lịch sử Trung Đông thì cũng rất lạ, mọi thứ đều có thể đảo chiều. Sau năm 2003, khi Mỹ tiến hành cuộc chiến Iraq và lật đổ ông Saddam Hussein, toàn bộ cấu trúc quyền lực tại Iraq đã thay đổi. Từ một quốc gia do người Sunni kiểm soát, Iraq dần chuyển sang cho cộng đồng người Shia vốn chiếm đa số dân số nắm vai trò chính trị. Và Shia ở đây thì sao? Iran cũng là một quốc gia Hồi giáo Shia. Iran chính là quốc gia Hồi giáo Shia lớn nhất trên thế giới. Họ đã nhanh chóng tận dụng cơ hội này để mở rộng ảnh hưởng. Từ chỗ kẻ thù, Iran dần trở thành một người anh em cùng hệ tư tưởng với những lực lượng mới tại Iraq. Ngày nay nếu mà nhìn vào chính trị Iraq thì người ta sẽ thấy dấu ấn của Iran xuất hiện. Iran có ảnh hưởng mạnh mẽ đến nhiều đảng phái chính trị, đặc biệt là các đảng Shia. Trong các cuộc bầu cử, những liên minh chính trị có gần gũi với Iran thường có tiếng nói đáng kể. Nhiều lãnh đạo Iraq từng sống lưu vong tại Iran trong thời của ông Saddam Hussein. Khi trở về, họ mang theo cả mối quan hệ lẫn ảnh hưởng. Chính trị thì cũng là một phần, và phần quan trọng nhất thì cũng chính là tôn giáo. Cả hai quốc gia đều có cộng đồng Shia lớn. Đặc biệt, Iraq là nơi có những thánh địa quan trọng nhất của người Hồi giáo Shia. Mỗi năm sẽ có hàng triệu người Iran hành hương sang Iraq và ngược lại, hàng triệu người Iraq cũng sang Iran. Có những dịp lễ lớn, số người tham gia có thể lên đến hàng chục triệu người, biến đây trở thành một trong những cuộc tụ tập tôn giáo lớn nhất trên thế giới. Và điều này tạo ra một mối liên kết không chỉ về chính trị hay kinh tế mà còn về niềm tin và bản sắc giữa hai nước. Một khi đã là tôn giáo thì mối liên kết này rất khó bị phá vỡ. Iraq được phép đi qua eo biển Hormuz và hiện nay họ là một trong những quốc gia xuất khẩu dầu lớn ở trên thế giới với sản lượng 4 đến 4,5 triệu thùng mỗi ngày. Phần lớn lượng dầu này được vận chuyển qua vùng vịnh, tức là vẫn phải đi qua eo Hormuz. Điều đó khiến Iraq phụ thuộc trực tiếp vào tuyến đường này. Nếu eo biển Hormuz bị gián đoạn, Iraq không chỉ mất tiền mà còn có thể rơi vào khủng hoảng rất nhanh vì ngân sách của họ phụ thuộc lớn vào dầu mỏ. Và khi tuyến đường sống còn đó nằm ngay cạnh Iran thì câu chuyện trở nên rất rõ ràng. Iraq không có lý do gì để đối đầu với Iran và Iran cũng chẳng có lý do gì để chặn Iraq cả. Hai bên gần như là ràng buộc với nhau bởi chính dòng dầu chảy qua eo biển Hormuz. Nhìn tổng thể, 5 quốc gia này không giống nhau nhưng mỗi nước lại đóng một vai trò riêng trong khái niệm thân thiện. Trung Quốc là khách hàng lớn nhất, là nguồn tiền. Nga là đồng minh chiến lược. Ấn Độ là một đối tác cân bằng. Pakistan là láng giềng cần ổn định. Và Iraq đó là vùng ảnh hưởng trực tiếp. Điểm hay nhất trong chiến lược của Iran là họ không biến mình thành đối thủ của cả thế giới. Họ chỉ chọn một số đối thủ nhất định. Khi họ cho Trung Quốc và Ấn Độ đi qua bình thường, họ tạo ra những quốc gia lớn có lợi ích trực tiếp trong việc duy trì trạng thái hiện tại. Những nước này sẽ không muốn căng thẳng leo thang vì điều đó ảnh hưởng đến Iran. Và khi những nước lớn này không muốn leo thang thì áp lực quốc tế lên Iran cũng sẽ giảm đi đáng kể. Đó là cách Iran biến một tình huống có thể trở thành tình huống cả thế giới quay lưng với mình thành một câu chuyện chỉ xoay quanh một vài bên. Một nước cờ khá thú vị của Iran. Có người thì nói rằng Iran đang dùng vị trí của mình để gây sức ép, giống như kiểu là bắt con tin năng lượng. Nhưng cũng có người nhìn theo hướng khác, cho rằng Iran đã bị trừng phạt và bị cô lập trong nhiều năm, và đây là cách họ tận dụng lợi thế của mình. Sự thật thì tùy cách nghĩ của bạn, nhưng có lẽ là nó nằm ở giữa. Iran vừa đang tự bảo vệ mình, vừa đang chơi một ván cờ quyền lực. Nghe cái câu chuyện này thì xa xôi nhưng thực ra cũng ở rất gần. Ở Việt Nam thì không gần eo biển Hormuz nhưng chịu ảnh hưởng từ giá dầu thế giới. Khi giá dầu tăng, giá xăng trong nước cũng tăng, chi phí vận tải cũng tăng, kéo theo hàng hóa thì cũng tăng. Mọi biến động ở Trung Đông có thể lan đến tận bữa cơm của người Việt. Đó là cách mà thế giới ngày nay vận hành, mọi thứ đều liên kết với nhau. Cảm ơn vì đã kiên trì lắng nghe câu chuyện này.
Nếu thấy thú vị, hãy nhấn nút like và nếu có thể thì đăng ký kênh. Hẹn gặp lại ở trong những video tới. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.